Minh Nhật xin kính chào quý khán thính giả. Chào mừng quý vị quay trở lại với chương trình thời sự của chúng tôi. Kính thưa quý vị, sự phát triển nhanh chóng của Trung Quốc trên lĩnh vực kinh tế, quân sự, quốc phòng đã làm cho nước này trở thành một siêu cường thực sự. Đứng trước một gã hàng xóm khổng lồ luôn nhăm nhe cơ hội để thao túng Việt Nam, vụ việc bãi tư chính ở Biển Đông là một bài học đắt giá cho chúng ta về việc chọn bạn mà chơi. Chúng ta phải luôn nhớ lại lời của các vua chúa nhắc cho hậu sinh rằng Trung Quốc là kẻ thù ngàn đời của Việt Nam. Chưa bao giờ Trung Quốc từ bỏ dã tâm thôn tính Việt Nam. Chúng ta cần phải biết chọn bạn mà chơi, lựa chọn cho mình một thế đứng trong sự khó xử và nhạy cảm của các quan hệ. Từ vấn đề ngoại giao, quân sự, quốc phòng đều là những điều mà chúng ta cần phải cân nhắc những chính sách về chính trị. Việc Việt Nam muốn xích gần hơn tới Mỹ, đặc biệt là qua chuyến đi của Tổng Bí thư kiêm Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tới Mỹ, là một đòn giáng rất nặng nề vào tư duy của Tập Cận Bình. Trong đó, ông ta lo sợ rằng Việt Nam sẽ xa quỹ đạo của Trung Quốc. Như một cách thức để dằn mặt Việt Nam, Trung Quốc đã tiến hành gây xung đột trên Biển Đông. Động thái mới của Trung Quốc ngoài Biển Đông được các chuyên gia nhận định là một cách thức để dằn mặt, để dạy cho Việt Nam một bài học. Cần nhắc lại rằng chính sách an ninh quốc phòng của Mỹ dưới thời Tổng thống Donald Trump đã có những bước thay đổi. Trong đó cũng xác định rằng Việt Nam là một trong những đối tác đang lên của Mỹ trong khu vực, đồng thời nhìn nhận vấn đề Trung Quốc xây lấp các đảo nhân tạo và quân sự hóa Biển Đông là một thách thức tiềm năng đối với an ninh của Mỹ. Với cam kết thiết lập các đối tác trong khu vực như là ưu tiên hàng đầu trong chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương mở, Hoa Kỳ cũng gia tăng việc trang bị thiết bị quân sự cho các nước để đối phó với Trung Quốc. Hồi tháng 4 năm 2019, Hoa Kỳ đã chuyển giao cho Việt Nam 6 xuồng tuần tra cao tốc trị giá 12 triệu đô la. Mới đây, vào tháng 5, Bộ Quốc phòng Mỹ cũng đã thông báo sẽ cung cấp 6 máy bay không người lái Scan Eagle cho Việt Nam, với tổng giá trị hơn 9,7 triệu đô la. Chúng tôi muốn nhắc lại chi tiết này để chúng ta cùng nhận ra rằng nếu được Mỹ cung cấp vũ khí và thiết bị để bảo vệ biên giới, đó là một điều mà phía Trung Quốc hết sức quan ngại. 12 triệu đô la cho 6 xuồng tuần tra cao tốc có khả năng bảo vệ một phần nào đó lãnh hải của chúng ta, đồng thời với máy bay không người lái Scan Eagle sẽ giúp Việt Nam do thám tốt hơn. Nhận xét về mối quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ, tiến sĩ Đinh Hoàng Thắng, nguyên Đại sứ quán Việt Nam tại Hà Nội, Viện Phó Viện Nghiên cứu các vấn đề phát triển, từng phải thừa nhận rằng trong quan hệ với Hoa Kỳ thì trong các tuyên bố gần đây, Hoa Kỳ luôn nói tôn trọng thể chế của Việt Nam. Vì vậy Việt Nam không chỉ đi dây mà đã tạo ra được một thế cân bằng động giữa các nước lớn. Theo tôi, Việt Nam đã làm tốt vấn đề này, nhưng gần đây Trung Quốc có những hành động quá đà trên Biển Đông, nên Việt Nam cũng có biểu hiện là giãn trung và xích lại gần Mỹ hơn. Và trong đối tác toàn diện Việt-Mỹ thì các yếu tố hợp tác chiến lược ngày càng nổi trội. Tuy nhiên, theo nhận định của giáo sư Cantyre thuộc Đại học New South Wales, từ Úc Châu thì nhận định rằng khó có thể kết luận Trung Quốc cố tình làm điều này vào giữa lúc có chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. Vì dù gì thì Chủ tịch Tập Cận Bình cũng khẳng định chính sách lâu dài giữa hai nước là duy trì hòa bình và ổn định. Tuy vậy, chúng ta cần phải nhắc lại lời của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đối với Cộng sản rằng đừng tin những gì Cộng sản nói, hãy nhìn những gì Cộng sản làm. Điều này đặc biệt đúng với Trung Quốc, một quốc gia luôn thay đổi như tắc kè và luôn nói một đằng làm một nẻo. Điểm đáng chú ý trong vụ đối đầu lần này giữa hai nước Việt Nam và Trung Quốc là ngay tâm điểm bãi tư chính. Một số thông tin trên mạng xã hội cho rằng căng thẳng xảy ra ở khu vực bãi tư chính mà Việt Nam xây dựng giàn khoan DK1. Đây là khu vực đã từng xảy ra căng thẳng giữa Việt Nam và Trung Quốc vào năm 2017, khi Trung Quốc ép Việt Nam phải yêu cầu công ty Repsol của Tây Ban Nha không được khoan thăm dò dầu khí ở lô 136/03.
Đây là khu vực nằm hoàn toàn trong vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, nhưng lại nằm trong đường đất khúc chín đoạn mà Trung Quốc vẽ ra trên biển. Tuy nhiên, theo chuyên gia Gregory Bolin, giám đốc sáng kiến minh bạch hàng hải AMTI, một trang chuyên theo dõi các hoạt động ở Biển Đông qua các hình ảnh chụp từ vệ tinh, thì vụ đối đầu xảy ra ở bãi tư chính của Việt Nam, khoảng hơn 100 hải lý về phía Bắc, tức là nằm gần hơn phía Tây quần đảo Trường Sa. Khu vực mà tàu khảo sát địa chấn của Trung Quốc đi qua cũng nằm trong khu vực 9 lô dầu khí mà Tổng công ty Dầu khí Hải dương Trung Quốc CNOOC đưa ra mời thầu vào tháng 6 năm 2012. 9 lô này nằm sâu vào thềm lục địa của Việt Nam, trùng với một loạt lô dầu khí khác mà Việt Nam đang khai thác từ lô 128 đến 132 và từ lô 145 đến lô 156. Việt Nam năm 2012 đã chính thức lên tiếng phản đối vụ việc này, cho rằng việc mời thầu của Trung Quốc là một điều sai trái và khẳng định rằng 9 ô dầu khí này đều nằm trong vùng đặc quyền kinh tế 200 hải lý và thềm lục địa của Việt Nam. Còn Trung Quốc thì đã bác bỏ yêu cầu này và cho rằng 9 lô dầu khí được Trung Quốc mời thầu là thuộc quyền quản lý của Trung Quốc vì liên quan đến đảo. Vụ việc mời thầu 9 lô dầu khí này chưa có một công ty hay tập đoàn nước ngoài nào nhận bởi vì hiệu quả kinh tế không cao. Nhưng điều Trung Quốc mong muốn không phải là vấn đề về kinh tế, mà họ muốn qua vấn đề một nước nào đó, đặc biệt là công ty nước ngoài đấu thầu thành công. Đó là một cách thức mà Trung Quốc xác định chủ quyền của họ trên vùng biển tranh chấp. Giáo sư Cantayer thuộc Đại học New South Wales của Australia cũng cho rằng có khả năng vụ đụng độ nằm gần khu vực nơi Trung Quốc từng bán quyền khai thác dầu khí cho công ty Crestone của Mỹ hồi năm 1992. Nếu vị trí này được xác nhận thì khu vực này cũng là thuộc các lô dầu khí 133 và 134 của Việt Nam. Giáo sư chuyên nghiên cứu về Việt Nam của Australia nhận định rằng nếu vị trí của tàu khảo sát Trung Quốc thực sự được xác nhận ở phía tây đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa, thì đây sẽ là khu vực cực kỳ nhạy cảm với Việt Nam. Trường Sa lớn là đảo lớn nhất mà Việt Nam kiểm soát và cũng là đông dân nhất trong các đảo của Việt Nam tại đây. Vào năm 2017 và 2018, Trung Quốc đã cáo buộc Việt Nam vi phạm tinh thần hiểu biết lẫn nhau giữa lãnh đạo hai nước. Và bây giờ năm 2019 thì chiếc giày đang ở trong chân của Trung Quốc. Nếu những gì đang diễn ra ở Biển Đông trong tháng 7 được xác nhận chính xác, thì điều này cho thấy Trung Quốc đang chuẩn bị đòi hỏi chủ quyền trên biển của mình khi Việt Nam đang lùi bước. Giáo sư Cantayer nói và giải thích thêm rằng Việt Nam đã lùi bước trước sức ép của Trung Quốc trong các năm 2017-2018 khi yêu cầu công ty Repsol của Tây Ban Nha phải ngưng khoan thăm dò. Và việc này là xảy ra ngay trên thềm lục địa của Việt Nam. Như vậy, đây là một bước lùi mang tính nhục nhã và thiệt hại cho cả vấn đề về kinh tế. Nhưng hơn hết, nó ảnh hưởng đến quyền chủ quyền của Việt Nam. Vì khi một công ty nước ngoài đã đấu thầu thành công đang khai thác và thăm dò trên biển của chúng ta, mà chỉ vì một câu đe dọa của Trung Quốc đó là sẽ đánh chiếm, thế là chúng ta từ bỏ quyền chủ quyền của mình và đồng thời từ bỏ luôn những giá trị kinh tế mang lại. Mặc dù vụ đối đầu giữa các tàu hải cảnh và tàu cảnh sát biển Việt Nam đã diễn ra được khoảng 2 tuần, nhưng cho đến lúc này, báo chí chính thống của cả hai nước đều im hơi lặng tiếng. Số lượng tàu thực sự tham gia vào các vụ đối đầu cho đến lúc này vẫn chưa thể xác định chính xác. Tuy nhiên, theo nhận định của Thạc sĩ Hoàng Việt, tình hình có khả năng vẫn nằm trong tầm kiểm soát. Ông này nói rằng, tôi nghĩ rằng Trung Quốc không dại gì làm to chuyện và Việt Nam càng không muốn làm to chuyện. Điều đó giải thích vì sao cả hai bên cùng im lặng. Việt Nam chỉ đưa ra công luận quốc tế, kêu gọi công luận quốc tế giúp đỡ khi Việt Nam thấy tuyệt vọng, bị dồn đến nước đường cùng như sự kiện hồi năm 2014. Tôi nghĩ cho đến giờ, tất cả báo chí hai bên đều im hết, thì chứng tỏ là hai bên vẫn vờn nhau là chính và chưa dẫn đến tình huống căng thẳng. Trong lúc như vậy, chính phủ Việt Nam chưa đưa ra thông tin gì để chọc giận Trung Quốc thêm nữa. Hồi đầu tháng 5 năm 2014, khi Trung Quốc đưa giàn khoan dầu HD981 vào khu vực thềm lục địa của Việt Nam,
Quan hệ hai nước đã trở nên căng thẳng trong nhiều tháng trời. Tàu của hai nước đã có những đụng độ trong suốt thời gian vụ việc này. Nó chỉ được chấm dứt khi Trung Quốc rút giàn khoan vào giữa khoảng tháng 7 cùng năm. Chuyên gia Gregory Bolling vào lúc đó đã nhận xét rằng Trung Quốc đã muốn thử phản ứng của Việt Nam khi đưa giàn khoan dầu vào ngay vùng thềm lục địa của Việt Nam. Vụ việc đã dẫn đến một làn sóng biểu tình rộng khắp trên Việt Nam, những phản ứng mạnh mẽ từ các chính phủ lẫn người dân Việt Nam mà phía Trung Quốc cũng không thể ngờ. Vào lúc này, phản ứng của Việt Nam vẫn chưa thể xác định là mạnh mẽ đến mức nào, có tương tự như hồi năm 2014 hay không. Tuy nhiên, theo chuyên gia Greg Bolling, Việt Nam sẽ phải phản ứng mạnh nếu nhận thấy vụ việc lần này gần như là bản dạo đầu của vụ giàn khoan HD981. Nếu Việt Nam cảm thấy nó đe dọa đến hoạt động của những lô dầu khí đang khai thác, ví dụ như ở Nam Côn Sơn chẳng hạn, nơi đáp ứng đến 10% nhu cầu điện của Sài Gòn, thì đó là quan ngại lớn hơn là việc Trung Quốc ngăn cản Việt Nam khai thác các lô mới. Thứ hai là nếu Việt Nam cảm thấy cuộc khảo sát lần này của Trung Quốc giống như bản dạo đầu vụ giàn khoan thăm dò của giàn khoan HD981. Thứ ba, có thể chỉ đơn giản là một vụ sắp đặt. Trung Quốc đã liên tục thách thức Việt Nam nhiều lần và Việt Nam cũng đã nhiều lần lùi bước, có thể lần này cũng vậy. Căng thẳng trên Biển Đông giữa Việt Nam và Trung Quốc lần này diễn ra ngay vào lúc Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sang thăm Trung Quốc và gặp Chủ tịch Tập Cận Bình. Tại cuộc gặp này, Chủ tịch Tập Cận Bình đã kêu gọi Việt Nam nhìn vào đại cục, thăng tiến tình hữu nghị và tăng cường hợp tác nhằm nâng cao quan hệ hai nước. Nhưng ai cũng hiểu rằng những lời nói này của ông Tập Cận Bình thì chẳng khác nào tắc kè, dễ dàng thay đổi theo thời gian. Theo truyền thông trong nước, vấn đề Biển Đông cũng được hai bên nhất trí sẽ giải quyết trên tinh thần nhận thức chung của các lãnh đạo cấp cao hai đảng và nhà nước. Đó là bằng biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế, kiềm chế, kiểm soát bất đồng vì đại cục hai nước. Một thứ đại cục mà chỉ dẫn đến bất lợi cho những nước nhỏ như Việt Nam mà thôi. Vì vậy bây giờ có lẽ nếu để bảo toàn lãnh thổ, lãnh hải Việt Nam, chúng ta chỉ còn cách dựa gần hơn tới Mỹ cho dù bị sự đe dọa của thằng đàn anh lớn xác Trung Quốc. Chúng ta sẽ có thể thắng bất kỳ kẻ địch nào mạnh nếu người dân và các lãnh đạo cùng thống nhất, chung lòng, chung sức, chung ý chí. Nhưng với tình trạng hiện nay, không ai có thể tin tưởng vào những người lãnh đạo là những kẻ phản quốc, thường chỉ lấy và chăm vén cho lợi ích của chính mình. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.